ra trạm chuyến, nở ra trong đời con đã khai sinh ra dân tộc Việt. 50 người con cao cha xuống biển, 50 người con cao mẹ lên trời, hồn phách ngàn đời kết tinh thành dũng khí, thành sức mạnh vô song nuôi lớn tâm hồn người dân nước Việt. Lòng quân cùng trăm con xây cờ.